Thưa quý vị và các bạn, dự án thúc đẩy sự tham gia của người dân và các dự án tự quản nhằm cải thiện điều kiện sống tại xã Tân Lợi do tổ chức Inkota, Cộng hòa Liên bang Đức tài trợ và được Trung tâm Hỗ trợ Phát triển vì Phụ nữ và Trẻ em phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Đồng Hỷ và Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện triển khai thực hiện từ tháng 7 năm 2018 tại xã Tân Lợi, huyện Đồng Hỷ. Sau 2 năm thực hiện, dự án đã từng bước thay đổi cách nghĩ, cách làm, góp phần thay đổi diện mạo nông thôn tại địa phương. Con đường bê tông dài 280 m, rộng 3 m này trước đây là đường đất nhỏ hẹp và lầy lội vào mùa mưa, rất khó khăn trong việc đưa cơ giới hóa vào sản xuất và vận chuyển hàng hóa. Năm 2019, được sự hỗ trợ của dự án thúc đẩy sự tham gia của người dân và các dự án tự quản nhằm cải thiện điều kiện sống tại xã Tân Lợi. 20 hộ dân trong nhánh đường này đã cùng nhau hiến đất, đối ứng để xây dựng con đường. Ngày xưa đi lại thì khó lắm, tại vì nó nhỏ mà nó lầy lội lắm. Tại vì hai bên là đồi, là núi, đây không có mương máng gì hết. Bây giờ là dự án là về hỗ trợ làm được cho cái đường này, chúng tôi đi rất thuận lợi và tiện, canh tác rất là dễ dàng hơn. Buổi tập huấn trồng, chăm sóc và chế biến chè cho người dân xóm Đồng Lâm nằm trong khuôn khổ của dự án. Tại lớp tập huấn, các học viên đã được hướng dẫn về quy trình kỹ thuật trồng, chăm sóc, phòng trừ sâu bệnh cho chè đến thu hoạch và chế biến chè theo tiêu chuẩn chè an toàn. Tôi đi tập huấn tôi thấy thu thập rất nhiều kiến thức hay, vì là các chị ấy phổ biến chúng tôi là cách làm chè. Thì là từ trước đến nay là tôi làm chè là tôi làm sai hết. Mà phun thuốc chè tôi cũng phun sai, mà hái chè tôi cũng hái sai, và đến sao chè tôi cũng không sao đúng các kỹ thuật các chị. Nhưng mà hôm qua các chị nói là tôi thấy là tôi sai, mà tôi lại sẽ chấp hành làm theo các chị để cho chúng tôi là được lợi nhuận về. Cái được sau 2 năm thực hiện dự án thì tôi thấy là thứ nhất đó là cái tư duy của người dân trong quản lý cộng đồng thì là đã được thay đổi. Người dân đã biết lựa chọn vấn đề ưu tiên, thế rồi lập kế hoạch và thực hiện cái kế hoạch. Thế và cái thứ hai, cái được thứ hai đó là thay đổi cái thói quen trong sản xuất. Từ cái thói quen mà sử dụng các cái hóa chất độc hại bừa bãi thì bây giờ người dân là đã biết sử dụng các cái quy trình sản xuất an toàn theo hướng là sản xuất nông nghiệp bền vững. Thế và cái thứ ba nữa là người dân từ cái sản xuất nhỏ lẻ manh mún thì đã biết liên kết lại với nhau, tạo thành các cái tổ phụ nữ liên kết, rồi các cái nhóm sản xuất theo sở thích để sản xuất thành mô hình sản xuất nông nghiệp tập thể và theo hướng hàng hóa. Đó chỉ là 3 trong tổng số 25 tiểu dự án thuộc dự án thúc đẩy sự tham gia của người dân và các dự án tự quản nhằm cải thiện điều kiện sống tại xã Tân Lợi. Sau 2 năm triển khai, đã có 18 tiểu dự án được thực hiện thành công, gồm 5 tiểu dự án về phát triển kinh tế, 13 tiểu dự án về cơ sở hạ tầng với tổng ngân sách trên 1,5 tỷ đồng. Từ đây đã có 1.899 m đường bê tông được xây dựng, 260 m đường được mở mới, một cây cầu tràn, một tuyến đường điện phục vụ khu vực sản xuất, 128 m kè đường, 3 nhóm sản xuất chè an toàn và một mô hình rau sạch. Trong khi triển khai thực hiện dự án thì trên cái địa bàn của 3 xóm này thì cũng đã được hưởng lợi từ 3 cái dự án này, như là xây dựng các cái công trình đường giao thông, các cái đoạn kè, rồi thì sửa chữa một số các cái đoạn đường để đảm bảo cái đi lại cho nhân dân, góp phần vào cái tiêu chí giao thông trên địa bàn xã Tân Lợi về nông thôn mới. Và cái đặc biệt nữa là trong cái thời gian triển khai thực hiện dự án thì đối với xã Tân Lợi thì các cái lớp tập huấn triển khai cũng như là chuyển giao khoa học kỹ thuật, rồi thì các cái kỹ năng về lĩnh vực sản xuất, về lĩnh vực chế biến chè, và hiện nay thì đối với lại dự án thì đang thực hiện tổ hợp tác chè, và trong cái thời gian thực hiện dự án trên địa bàn thì cũng đã góp phần vào cái việc thu nhập của nhân dân trên địa bàn 3 xóm này. Có thể thấy việc triển khai thực hiện dự án thúc đẩy sự tham gia của người dân và các dự án tự quản nhằm cải thiện điều kiện sống tại xã Tân Lợi do tổ chức Inkota tài trợ đã và đang giúp người dân phát huy được vai trò chủ thể, nâng cao năng lực quản lý cộng đồng. Đây cũng là điều kiện cải thiện đời sống sinh hoạt, xóa đói giảm nghèo bền vững, góp phần đưa xã Tân Lợi đạt chuẩn nông thôn mới vào năm 2019, sớm hơn 1 năm so với chỉ tiêu nghị quyết mà Đảng bộ xã đã đề ra. Chương trình truyền hình Đồng Hỷ xin khép lại tại đây. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.